Trong dòng chảy huyền thoại cổ xưa, có một câu chuyện lạ lùng về giấc mơ táo bạo của con người. Giấc mơ xây dựng một tòa tháp vương cao đến tận trời. Đó là câu chuyện về tháp Babel, một biểu tượng không chỉ của khát vọng chinh phục, mà còn là hồi chuông cảnh tỉnh cho sự kiêu ngạo của loài người. Nhưng liệu đây chỉ là một truyền thuyết, hay nó còn phản ánh một sự thật sâu sắc hơn về lịch sử và văn hóa nhân loại? Câu chuyện ấy đã vượt qua thời gian để trở thành bài học, nhắc nhở chúng ta về bản chất con người và những giới hạn mà chúng ta không nên vượt qua. Hãy cùng bước vào hành trình khám phá câu chuyện kỳ bí này. Thời kỳ sau trận đại hồng thủy, thế giới chìm trong cảnh hoang tàn. Những người sống sót, mang theo hy vọng và nỗi sợ, đã tụ họp tại vùng đất Sina, nơi ngày nay thuộc Iraq. Họ chia sẻ một ngôn ngữ chung, không có sự khác biệt hay rào cản giao tiếp. Đoàn kết trong ngôn từ, họ mơ về một công trình vượt mọi giới hạn. Một tòa tháp cao đến mức có thể chạm vào thiên đường. Với họ, tòa tháp ấy không chỉ là biểu tượng của sức mạnh, mà còn là bằng chứng cho trí tuệ và sự đoàn kết của loài người. Thế nhưng, họ không nhận ra rằng giấc mơ ấy đang mang họ đến bờ vực của sự sụp đổ. Khi công trình bắt đầu, không khí nơi đây tràn đầy sự hứng khởi. Tiếng búa, tiếng cưa vang vọng. Tòa tháp vươn cao từng ngày. Từng viên gạch được đặt lên với niềm tin mãnh liệt rằng không gì là không thể. Nhưng chính giữa khung cảnh hối hả ấy, Thượng Đế đã dõi theo. Ngài thấy rõ lòng kiêu ngạo đang lớn dần trong trái tim con người. Thấy rõ sự mù quáng trước tham vọng chinh phục. Để ngăn chặn điều đó, Ngài tạo ra một phép lạ kỳ lạ. Các ngôn ngữ của họ đột ngột trở nên khác biệt. Những người từng cùng nói một thứ tiếng giờ không thể hiểu nhau. Mâu thuẫn nảy sinh, công trình đình trệ. Trong sự hỗn loạn, con người từ bỏ tòa tháp và tản mát khắp nơi. Tháp Babel, từng là niềm tự hào, giờ chỉ còn là biểu tượng của sự thất bại. Tháp Babel không chỉ là một câu chuyện về sự sụp đổ của một công trình, mà còn là bài học sâu sắc dành cho nhân loại. Tham vọng chính là nguồn năng lượng thúc đẩy sự phát triển. Nhưng khi vượt qua giới hạn, nó trở thành ngọn lửa thiêu rụi tất cả. Câu chuyện ấy nhắc nhở rằng, thay vì hướng tham vọng lên cao để chạm tới trời xanh, chúng ta cần học cách xây dựng những mối quan hệ bền vững, hướng tới sự đoàn kết và khiêm nhường. Trong thế giới hiện đại, khi chúng ta vẫn đang đối mặt với những rào cản của ngôn ngữ, văn hóa và tư duy, liệu chúng ta có thể học từ quá khứ để xây dựng một tương lai hòa bình hơn không? Vậy, câu hỏi đặt ra là, tháp Babel có thực sự tồn tại hay chỉ là một huyền thoại? Các nhà khảo cổ học đã tìm thấy nhiều bằng chứng về Ziggurat, những đền thờ bậc thang khổng lồ tại khu vực Lưỡng Hà.
Những công trình như Ziggurat của thành Babylon, từng được gọi là cánh cổng của các vị thần, có thể chính là nguồn cảm hứng cho câu chuyện tháp Babel. Những công trình này không chỉ là nơi thờ cúng mà còn thể hiện sức mạnh và sự sáng tạo của con người thời cổ đại. Dù sự thật có thế nào, câu chuyện về tháp Babel vẫn là một phần quan trọng trong việc khám phá lịch sử văn hóa nhân loại. Tháp Babel, một giấc mơ bị dang dở, nhưng bài học của nó vẫn mãi trường tồn. Ngày nay, giữa một thế giới đa dạng với vô số ngôn ngữ và văn hóa khác biệt, liệu chúng ta có thể vượt qua những rào cản để cùng xây dựng một tương lai chung? Liệu chúng ta có thể học cách sử dụng tham vọng để kết nối thay vì chia rẽ? Liệu thế giới hiện đại với những tham vọng không ngừng có thể tránh được những bài học đau thương của lịch sử? Hãy để lại suy nghĩ của mọi người dưới phần bình luận. Đừng quên cho chúng con một like và đăng ký để khám phá thêm nhiều câu chuyện kinh thánh huyền thoại đầy ý nghĩa. Hẹn gặp lại!